Cảm giác như vào ngôi làng này thì nó cứ như là mình đang ở một cái ngôi làng của Triều Tiên ấy. Nhớ gì mà hiểu mà cái kia gọi là cái gì mình quên mất rồi. Giàu chưa? Đó, một con xe Mac, một con Lexus, cái cột camera ở ngay phía đầu làng này. Xong rồi đi một chút thì lại có tiếp này. Thật sự là bên này á, họ kiểm soát nó rất là chặt luôn. Đây này, camera này. Có người thì bảo là camera nhiều như vậy cho nên là cái đời sống của người dân thì sẽ mất tự do ấy. Đi đâu cũng có người giám sát theo dõi mình. Đó. Nhưng mà lại có một cái quan điểm ngược lại, đó là phía ngọn núi xa xa ngoài kia chính là của Việt Nam mọi người ạ. Còn bên này mình đang đi ở bên Trung Quốc đây. Nhìn cái hệ thống camera của họ kìa. Đó, những cái cột camera kìa. Quá là nhiều luôn. Đấy, camera kìa, hàng rào thép gai kìa. Trong lúc mình đang đi ở ngoài đường và quay cái hệ thống camera của bên phía Trung Quốc ấy, chưa đến khoảng 5 phút khi mình bước ra đường thì đã bị một cái xe công an, người ta đi từ đâu đến và họ đã kiểm tra, gọi mình để kiểm tra giấy tờ. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng mọi người đến với kênh của Vương Linh Vlog. Hiện tại đây Linh đang ở trên một con đường thuộc thành phố Đông Hưng của Phòng Thành, Quảng Tây, Trung Quốc. Một cái thành phố biên giới sát với thành phố Móng Cái của Quảng Ninh, Việt Nam. Tuy nhiên là hôm nay đến đây không phải là với mục đích là đi tham quan khu vực thành phố Đông Hưng này, mà là mình sẽ từ đây và di chuyển đến khu vực nông thôn của Trung Quốc. Mình sẽ đi dọc biên giới giữa Trung Quốc và Việt Nam để xem là ở bên này thì nông thôn của Trung Quốc nó có những cái điều gì nó khác biệt so với những cái khu vực nông thôn ở Việt Nam, nhất là đặc biệt ở những cái khu vực mà sát biên giới với nhau giữa hai quốc gia. Ở bên này có thể nhìn thấy bên kia và ngược lại. Thì bây giờ mình sẽ di chuyển thôi. Trời thì nó cũng đang hơi mưa rồi, bắt đầu mưa rồi. Đó, mời mọi người chúng ta sẽ cùng nhau đi tham quan nhé, để xem là có điều gì đặc biệt không. Cái đường sát biên giới này của họ thì nó rất là to. Ở bên mình thôi thì nó không chia làn, là một cái đường bê tông và có vẻ như là cũng khá là mới. Họ còn chưa giải nhựa đâu. Đây chỉ là đường bê tông bình thường thôi, tuy nhiên thì nó rất là rộng. Ở phía bên kia thì còn có những cái làn đường đi ngược chiều nữa. Đây mới là lần đầu tiên mình di chuyển qua cái đoạn đường này thôi. Và nhà ở đây thì nó thưa thớt, nhưng mà mình nhận thấy là khá nhiều nhà mới hơn so với những cái khu khác mà mình từng đi. Đây này, ví dụ kia kìa. Đó. Nhà thì rất to luôn đấy. Người ta xây những cái nhà mà như kiểu là một cái cơ quan chính quyền nào đó của nhà nước ấy, nhưng mà không phải đâu. Nhiều khi nó chỉ là nhà của một gia đình thôi. Cái xu hướng xây nhà bên này người ta hay thích xây to, mặc dù là bên trong có thể không có gì. Đây này, nhìn những cái trụ gọi là camera người ta kiểm soát như vậy, quá là khủng khiếp luôn. Đấy, những cái hình ảnh nháy vừa rồi là người ta đã ghi lại hình mình qua đây rồi đấy. Đến đây thì mình lại thấy khá là nhiều nhà hơn cái đoạn hồi nãy rồi. Và bây giờ thì bắt đầu trời đổ cơn mưa rồi, có lẽ là mình sẽ đi vào một cái ngôi làng nông thôn ở trong này để mà trú mưa đã. Coi như là đi khám phá luôn xem là nó có gì đặc biệt không. Rẽ vào đây xem nào. Wow, mưa mất rồi, mưa to quá. Đấy. Bà Ní hào. Ba thằng bé. Đây là một ngôi làng nông thôn Trung Quốc. Ôi, sát với Việt Nam. Bên này thì rất là gần Việt Nam thôi, gần như là cái khu vực biên giới luôn rồi. Có lẽ là mình sẽ vào cái quán tạp hóa này trú mưa. Có vẻ là không biết là trong này có trồng cà phê gì không, mà mình thấy có ở đây có một cái biểu tượng có chữ coffee ngay ở đầu cổng làng này. Bây giờ vào đây mua nước và ngồi đây trú mưa đã. Đây là một cái gian hàng ở nông thôn Trung Quốc. Một cái cửa hàng tạp hóa bé bé, rất là nhiều những cái đồ ăn vặt. Ví dụ như là táo đỏ này. Đó. Hay là đây là những cái loại bánh kẹo. Một cái cửa hàng rất là bé thôi, ở ngay bên cạnh đường. Những loại bánh.
để xem một vòng nhé. Đây là những cái liên quan đến tắm gội. Bên này là gì? Cái gói này là gì nhỉ? Như đây là đường thì phải. Miến này. Hay là đây là những cái lọ chai xì dầu. Bên này thì họ chủ yếu ăn xì dầu mà. Cái gói mì. Vừa gặp mấy thằng bé này thì hóa ra nó cũng vào đây. Nèo bim bim này. Bây giờ ra mua nước. Bên này thì họ có nhiều cái loại nước lắm. Không biết là nên uống nước gì đây. Nước, sữa. Hôm nay thử uống cái loại này đi. Chưa uống lần nào. Có vẻ như là đây quả táo. Các bạn 2,5 đồng. 2,5 đồng thôi, quá là rẻ. 2,5 đồng bây giờ là khoảng chắc là khoảng 7-8 nghìn. 8 nghìn. Xem. Những cái chai nước, những cái đồ ăn vặt ở bên này thì cái tiền để chi ra thì nó cũng hao Việt Nam thôi, tương đương chứ không phải là quá đắt đâu. Cho nên là cái du lịch Trung Quốc nó thật sự là rất là đơn giản, theo cảm nhận của mình là như vậy. Chi tiêu ở bên Trung Quốc này nó cũng ngang Việt Nam, nó không quá nhiều khác biệt đâu. Đấy, thì ở ngay bên trong làng thôi cũng có những cái cột camera ở ngay phía đầu làng này. Xong rồi đi một chút thì lại có tiếp này. Thật sự là bên này họ kiểm soát nó rất là chặt luôn. Đây này, camera này. Riêng một cái cột này thì đã có tới 1, 2, 3, 4, 5, 6 cái cột camera. Có những cái nó còn sáng đèn nữa cơ. Và ngay đây thôi cũng vậy. Cho nên là ở bên này thì camera nhiều lắm. Vậy nên là không phải gọi là không lo lắng vấn đề gì hết về những cái vấn đề liên quan đến an ninh hay là những cái gì cả. Đó, bây giờ mình sẽ vào trong này. Trong lúc mình đang đi ở ngoài đường và quay cái hệ thống camera của bên phía Trung Quốc ấy, trong cái ngôi làng nông thôn này thôi. Tuy nhiên là chưa đến khoảng 5 phút khi mình bước ra đường thì đã bị một cái xe công an, người ta đi từ đâu đến và họ đã kiểm tra, gọi mình để kiểm tra giấy tờ. May quá là mình cầm cái giấy tờ theo bên người, cho nên là sau khoảng 10 phút họ hỏi những cái câu hỏi thì họ đã cho mình đi. May quá, vẫn còn đang khá là run. Bởi vì đây mới là lần đầu tiên, tình huống lần đầu tiên mà mình gặp phải khi mà bước chân sang Trung Quốc thôi. Trước đó thì người bạn của mình ấy đã cũng đi quay video như vậy này, và cũng đã gặp một cái trường hợp là bị công an người ta kiểm tra giấy tờ. Nhưng mà cái hôm đó là cái người bạn đó thì lại không có giấy tờ ấy, cho nên là đã bị giữ lại, và giữ lại khoảng mấy tiếng ấy để mà họ kiểm tra. Đó, rất là cho nên là đây là một cái lưu ý khi mà đi du lịch Trung Quốc đấy mọi người, nhất là khi mà đi tự túc ấy, thì nhất định là phải giữ những cái giấy tờ liên quan đến ví dụ như là hộ chiếu hay là thông hành chẳng hạn. Đấy, phải giữ rất là cẩn thận. Thì chúng ta sẽ lại đi tiếp vào phía bên trong này nhé. Ở đây có một cái ngôi làng coffee này, đó. Không biết là bên trong này họ có trồng cà phê gì không mà lại có cái chữ coffee ở bên ngoài. Chúng ta sẽ đi sâu vào bên trong này để xem là ngôi làng nông thôn của Trung Quốc thì nó có cái điều gì nó khác biệt, nó đặc biệt không so với những ngôi làng nông thôn ở Việt Nam. Tạm thời trước mắt là mình đã thấy là cái đặc biệt đó là cái con đường bê tông. Dù là vào rất sâu rất xa thì họ cũng đều đã có những con đường bê tông rồi, và sử dụng rất là nhiều những cột điện, cột đèn năng lượng mặt trời này. Đây, những cái nhà cũng to và ô tô ngay trước cửa luôn. Đó, nhà to vậy thôi nhưng mà cũng chưa chắc là ở bên trong thì đã có gì đâu. Bên Trung Quốc là họ có cái xu hướng xây nhà to mà. Và ở đây cái khu này trồng rất là nhiều sắn và chuối. Đó, sắn và chuối rất nhiều luôn. Đây, những xa là những căn nhà kìa.
Đó, mọi người có thấy không? Những cái căn nhà to đúng không? Wow, những cái cột điện, đèn đường, năng lượng mặt trời. Cách khoảng 40-50 mét thì sẽ có một cái cột điện. Chủ yếu là trồng sắn với chuối thôi. Không biết là ở đây thì họ còn làm thêm những cái nghề nào khác không để mà có thêm thu nhập. Đấy, ở đây thì có những cái gọi là những cái luống rau cải. Có vẻ như là hôm qua ở đây có những cơn gió mạnh thì phải. Mình thấy rất là nhiều những cây bị đổ. Ở đây thì cũng hao hao những cái Việt Nam cũng có những cái loa đây, những cái loa gọi là loa phường, kiểu như loa phường ấy. Đây là những cái luống rau họ trồng này. Ở đây nhà này trồng khá là nhiều, toàn là rau cải thôi. Nông thôn bên này giống nông thôn Việt Nam quá. Bên này thì lại có những cái bụi tre, những cái dạng tre. Nhìn như vậy thì nếu mà không nói thì ai biết đây là Việt Nam hay là Trung Quốc đâu. Đó, xa xa là những cái căn nhà kìa. Ở đây có nào 1, 2, 3, 4, 5, khoảng 6 căn nhà. Và nhà nào cũng to luôn. Đây là một gia đình họ vừa xuống đây họ chặt mía. Mình thấy người ta cầm những cái cây mía từ dưới này bước lên. Đúng thật, ở trong này có cả những cái bụi mía kìa. Đây, những cái cánh quạt này thì vừa có điện năng lượng mặt trời mà vừa điện gió. Đây là đường nông thôn Trung Quốc mọi người nhé. Nông thôn Trung Quốc. Wow, đi đến đây thì mình lại thấy một cái khu nó khá là rộng rãi hơn. Và trong này thì những cái căn nhà có vẻ là cũ hơn, trông có vẻ nghèo hơn ở bên ngoài đó. Ở đây thì họ lắp gọi là đèn đường rất nhiều luôn. Đèn đường thì ở đây cái khoảng cách giữa hai cái cột điện, cột đèn ấy thì nó gần hơn rất là nhiều. Vào trong kia vẫn có nhà. Đây này, những cái hàng, những cái cột điện đó, theo những cái con đường đó. Trời ơi, đi cả cái cung đường có mỗi mình. So với những cái quốc gia khác ở trên thế giới thì có lẽ là Việt Nam và Trung Quốc là hai quốc gia chúng ta có thể đi du lịch tự túc một cách gọi là cảm thấy an toàn nhất rồi. Ở bên Trung Quốc thì họ phát triển những cái hệ thống camera an ninh ấy, cho nên là họ kiểm soát rất là kỹ. Nếu mà ví dụ nếu mà lỡ may chúng ta gọi là phạm một cái loại tội nào đó ở trên đất nước Trung Quốc thì có lẽ là họ sẽ đến rất là nhanh. Thực sự luôn, nãy mình mới quay cái mình giơ máy quay của mình quay cái camera của họ thôi thì chưa đến 10 phút đâu, chỉ khoảng 6-7 phút gì đó thôi thì một cái xe cảnh sát người ta đã ập đến rồi. Và may quá là mình còn đủ giấy tờ đấy. Nếu không thì đúng là không biết là người ta sẽ đưa mình đi đâu luôn. Có vẻ như là mình đã chuẩn bị đến một cái ngôi làng tiếp theo rồi. Đi mãi thì vẫn thấy có nhà, đường bê tông. Đó, chúng ta đã đến một cái ngôi làng tiếp theo. Đó. Đây này, cái camera lại ở trên đầu mình như này. Giờ mình đi như vậy thôi nhưng mà có lẽ là có ai đó đang nhìn mình ở trên cái màn hình rồi. Không biết là người ta vừa kiểm tra rồi thì lát nữa người ta còn đến kiểm tra không. Wow, đây là một ngôi làng rất là đẹp mắt luôn. Đây, cái biểu tượng đó, biểu tượng của Đảng Cộng sản này. Cảm giác như vào ngôi làng này thì nó cứ như là mình đang ở một cái ngôi làng của Triều Tiên ấy. Thực sự là rất là giống Triều Tiên luôn. Triều Tiên thì mình chưa đi đâu nhưng mà ý là mình hay xem phim ấy, có những cái khung cảnh của Triều Tiên ấy cho nên là thấy nó cũng hao hao như vậy. Đây là một quầy bán thịt lợn. Bên này thì họ răng cờ này, họ treo cờ rất là đẹp. Đó, treo cờ như vậy đẹp. Bên này là một cái khu chợ, một cái khu chợ nhỏ thôi. Ở đây thì bán gà, vịt, bán những cái mớ rau, những cái gian hàng bán thịt, hoa quả một chút thôi. Mọi người nhìn xem, đa phần ở những cái ngôi làng của Trung Quốc ấy, thì mình đi cũng khá là nhiều. Vậy nên là mình thấy một cái điểm chung là ở những cái bức tường ấy, họ hay vẽ những cái khung hình, tóm lại là những cái bức hình nó liên quan đến cái việc như là đời sống của cái nhân dân này từ trước đến nay. Ví dụ như là những cái nơi thì làm về lúa nước chẳng hạn, nông nghiệp ấy, thì họ sẽ vẽ rất là nhiều những cái bức tranh mà liên quan đến cày cấy này, đến ruộng đồng hay là đến trồng trọt. Ví dụ như bức tranh này là
những cái người đàn ông đang gọi là đang ngồi với nhau và ăn những cái củ khoai lang đó. Bây giờ thì mình đi ra cái góc này bởi vì là mình thấy có vài đứa trẻ con. Ở trong làng thì nó vắng vẻ lắm, gần như là thỉnh thoảng thì chúng ta sẽ gặp một vài người thôi. Kia thì có vài đứa trẻ con đang câu cá. Không biết là có câu được con cá nào không. Có 5 đứa trẻ con. Đây là một khung cảnh khá là yên bình. Nó cũng giống với những cái khu vực mà trên miền núi của Việt Nam. Ở trên miền núi thì các cháu, các con ấy thì cũng rủ nhau đi chơi mò cua bắt ốc hay là gọi là câu cá này kia. Thì ở bên này cũng như vậy thôi. Những cái cần câu bằng đây là những cái cần câu, có cả cần câu tre và cần câu carbon nữa. Đó. Dấu gì mà? Dấu gì mà? Dấu mà? Cũng có vẻ là nước ở chỗ này cũng khá là sâu đấy. Nhưng mà chắc vẫn không ăn thua. Chưa được con cá nào cả. Đó. Mấy đứa trẻ con ngồi chơi với nhau thôi. Ni hảo. Ni hảo. Nǐ jiào shen me ming zi? Nǐ jiào shen me ming zi? Toàn cá nhỏ thôi. Chưa được con nào. Trời ơi, cái em kia em cho một cái con cái gì nhỉ? Con tắc kè nhưng mà là giả thôi. Để làm mồi câu. Bây giờ mình sẽ lại tiếp tục đi nhé. Chai chen. Bây giờ đi lên trên hướng trên này để xem là có gì hay không. Họ quy hoạch ở trong làng trông đẹp chưa? Xây dựng một cái gọi là con suối, con sông, con suối nhỏ bao quanh làng. Ở kia còn có cả hình con trâu kiểu như là đây này. Đấy, nhưng mà con trâu này con trâu giả thôi. Nhìn từ xa là tưởng trâu thật đấy. Đúng to bằng một con trâu thật luôn. Màu sắc thì cũng như một con trâu thật luôn, trông không khác gì luôn. Cái khung cảnh này rất là yên bình. Mình đi ở những cái ngôi làng kiểu vậy ấy, mặc dù là mình chưa đến Bắc Triều Tiên đâu, nhưng mà mình luôn có một cái cảm giác là có thể là nếu mà đến được Bắc Triều Tiên thì có lẽ là nó cũng sẽ hao hao như vậy. Bởi vì trong những cái ngôi làng ở Trung Quốc này, họ cũng hay để những cái biểu tượng liên quan như kiểu là biểu tượng búa liềm ấy của những cái đất nước xã hội chủ nghĩa. Nhưng mà ở Trung Quốc này mình thấy rất là nhiều. Và nó kiểu rất là ấn tượng ấy. Có cá đấy. Khi mà mình nhìn xuống đây thì mình mới thấy rất là nhiều cá. Cũng khá là to đấy chứ. Phải 2 ngón, 3 ngón. Đấy, bên này thì cũng như vậy đây. Một cái căn nhà mà không biết là có phải một cơ quan chính quyền gì không mà họ tô vẽ những cái khóm hoa rất là đẹp mắt. Có thể là trong cái khu vực làng này sẽ trồng hoa hay là trồng dược liệu gì đó. Bởi vì kia kìa, đằng trước mình thấy có một cái khu gọi là người ta phủ những cái mái ấy. Thì trong này thì chắc chắn là trồng một cái loại hoa quả gì đó rồi đây này. Đó, ở những cái bức tường thì trông vẽ như vậy là kiểu chanh dây lắm này. Chắc là chanh dây rồi. Chắc là trong đấy thì cũng trồng chanh dây rồi. Khung cảnh rất là yên bình luôn đấy. Đó. Khung cảnh quá là yên bình luôn. Ở đây mình thấy có một vài những cái bức tượng khác. Trên kia kìa, có bức tượng 2 người. 2 người đọc sách. Đây này. Đó. 2 người đọc sách. Ở Trung Quốc họ rất là chú trọng đến cái việc học tập.
họ rất là coi trọng những cái người có tài ấy. Vậy nên là cái đất nước họ rất là phát triển là cũng nhờ vào những cái việc là chính sách rất là tốt cho những người có học. Tóm lại là những người có tài năng ấy. Khi mà đi ra đến bên này thì mình thấy một cái nơi giống như kiểu là một cái quảng trường ấy. Nó có nhiều những cái gọi là tiện ích công cộng để mà người dân ở đây có thể tập luyện, tập thể dục chẳng hạn. Đây này, rất là nhiều những cái loa đài, những cái loa được gắn trên nóc của cái công trình này. Bên này thì họ cũng có cái kiểu là treo loa giống như kiểu bên Việt Nam ấy. Đó. Đây thì chắc là một cái cơ quan chắc là kiểu dạng ủy ban của xã chẳng hạn. Bên này là một cái khu vực mà cho những người dân làng vui chơi ở đây vào buổi chiều tối. Có bàn đánh bóng này, hay là có những cái công trình, có những cái dụng cụ để mà tập luyện này. Đó. Việt Nam mình cũng như vậy. Được cái là cái ngôi làng này mình còn thấy khá là nhiều thanh niên đấy. Chứ nhiều những cái ngôi làng khác của Trung Quốc ấy thì còn không thấy cái thanh niên luôn. Thanh niên đi làm ăn xa hết. Làng này thì thấy khá là nhiều người vẫn đang ở làng. Làng này có tên là làng Hà Châu và thuộc tỉnh Quảng Tây của Trung Quốc. Đây có một cái tấm bảng. Nó cũng giống như là những cái tấm bảng ở những cái ngôi làng của Việt Nam thôi. Như kiểu là cái khu nông thôn mới kiểu thế. Đây này, giàu chưa? Đó, một con xe Mac, một con Lexus. Có vẻ như là ngôi làng này là khu vực mà trồng gọi là nhiều loại nông sản đấy. Những cái loại cây ăn quả hay là những cái vườn ươm giống chẳng hạn ở bên trong kia. Mỗi nhà thì đều có ô tô ở trước cửa. Wow, cái khu này trông giống một cái khu nghỉ dưỡng nhỉ? Những cái căn nhà này giống những cái căn nhà nghỉ dưỡng nhưng mà có vẻ không phải đâu. Có vẻ không phải đâu. Cũng vừa thấy giống mà vừa thấy không giống. Tại vì mình thấy có người dân người ta ở đó. Ở trong này là có những cái vườn táo nữa này. Đấy, những vườn cây táo này. Đó. Đó. Cái này chắc là nghỉ dưỡng thì đúng hơn. Không hiểu là họ vào đây thì họ tham quan cái gì nữa. Có lẽ là trải nghiệm tham quan nông thôn Trung Quốc hóa ra là trong này người ta trồng còn rất là nhiều cây táo nữa mọi người ạ. Đấy, vậy nên là người dân thì cũng mới có thu nhập từ những cái này chứ còn không thì có mỗi sắn và chuối thì không biết là kiếm tiền từ đâu nữa. Bây giờ mình lại đi tiếp nhé. Mình sẽ đi vào cứ thấy đường ở đâu thì mình sẽ đi đến đó thôi. Gọi là đi tham quan, đi khám phá vậy. Nói về cái hệ thống camera của Trung Quốc ấy thì cũng có hai luồng quan điểm trái ngược nhau. Có người thì bảo là camera nhiều như vậy cho nên là cái đời sống của người dân thì sẽ mất tự do ấy. Đi đâu cũng có người giám sát theo dõi mình đó. Nhưng mà lại có một cái quan điểm ngược lại, đó là chính vì nhiều camera như vậy cho nên là an ninh rất tốt. Mình không biết là quan điểm của mọi người như thế nào với cái vấn đề này. Mọi người có quan điểm thế nào thì hãy comment, hãy bình luận xuống phía dưới để chúng ta cùng nhau có thêm nhiều cái thông tin, nhiều cái góc nhìn hơn. Còn bản thân mình khi mà sang Trung Quốc ấy, thì mình cũng cảm nhận được là cái độ an toàn của cái đất nước này rất là an toàn luôn. Xe cộ các thứ mình để ngoài không bao giờ lo một cái vấn đề nào cả. Mình cứ để qua đêm hay là để như thế nào, để ở bất cứ đâu thì ngày hôm sau nó vẫn ở đấy. Để ngoài đường nhé, ý của mình là để ngoài đường ấy. Chứ còn mà ví dụ mà mình để xe ngoài đường ở ngoài Hà Nội hay Việt Nam hay chỗ nào đó thì thực sự là hơi lo lắng đấy. Đấy là nói thật là như vậy.
Còn ở bên Trung Quốc thì do cái camera nhiều và họ gọi là họ kiểm soát công dân bằng cái số điểm ấy. Đó, cho nên là cái việc phạm tội, nếu mà ví dụ phạm một cái tội gì ở Trung Quốc thì sau đó thì có lẽ là rất là khó sống, bởi vì là họ sẽ trừ cái điểm, và khi mà thiếu những cái điểm số đó thì giả sử như là không được cung cấp cái dịch vụ điện nước chẳng hạn, hay là ví dụ như là đi bệnh viện chẳng hạn, thì nó sẽ khó khăn hơn đấy. Cho nên là cái việc ở bên này họ phải gọi là rất là cẩn thận đấy, ra đường rất là cẩn thận đấy, kể cả đái bậy này kia thôi cũng thế. Mà trong này cảm giác là rất là rộng rãi, rất là yên bình. Đúng là nông thôn luôn. Thực sự là nông thôn luôn đấy. Mà đường thì vẫn còn dài, cứ càng đi thì vẫn còn có nhà, chưa hết được đâu. Đó, trong này thì lại là những cái căn nhà khác này. Cứ đi thì vẫn còn có nhà như vậy thì không biết là có nên đi nữa không. Ui, nhà này còn dùng một cái kia là cái gì nhỉ? Gọi là cái gì nhỉ? Mình lâu lắm rồi mình không thấy. À, con đường này chỉ đến đây thôi, may quá. Hết đường rồi, hết đường là được quay lại rồi. Đây, nhìn từ trên cao này. Nhìn từ trên cao thì đúng là chúng ta sẽ rõ ràng hơn. Có rất là nhiều những căn nhà to đúng không? Đó. Và đúng là họ trồng khá là nhiều cây ăn quả đấy, cái ngôi làng này. Giờ mình sẽ đi xuống dưới thôi. Nhà này đây. Kia kìa. Cái kia gọi là cái gì mình quên mất rồi. Có ai nhớ không? Cái đấy thì hay gặp ở nông thôn thôi, nhưng mà tự dưng lại quên mất tên rồi. Đó. Những gì các bạn đang nhìn thấy ở đây là nông thôn Trung Quốc. Nông thôn Trung Quốc mọi người nhé. Có khác xa so với mọi người có tưởng tượng không? Đây, hai người đang gọi là làm những cái luống. Làm những cái luống không biết là định trồng cây gì đây. Ôi trời ơi, hóa ra bên này là lúa. Lúa xấu thật sự luôn. Lúa bên này trông chán thật sự luôn mọi người. Nhìn kìa. Nhìn những cái ruộng lúa của họ kìa. Trời ơi. Lúa xấu quá. Tưởng tượng mà ai mà lấy trồng Trung Quốc ở những cái khu vực này thì không hiểu là mọi người sẽ như thế nào nhỉ? Nhất là những cái người trẻ hiện tại mà lấy chồng Trung Quốc mà bị về những cái khu vực nông thôn như vậy thì không hiểu là mọi người sẽ cảm thấy như thế nào. Bây giờ mình sẽ đi ra phía bên ngoài nhé, để đi theo một cái hướng khác để xem là có gì đặc biệt nữa không. Đây, khi mà mình đi ra khỏi làng và mình đi vượt qua một cái đoạn đường nữa thì mình đã đến một cái khu vực mà có vẻ như là đây chính là hàng rào biên giới. Còn phía những cái lùm tre bên kia và chính là bên Việt Nam của chúng ta rồi. Còn đây chính là biên giới của bên phía Trung Quốc. Đây chính là một cái hàng rào với những cái cuộn thép gai ở bên phía trên cao kìa. Hàng rào này thì phải cao khoảng 4 đến 5 mét. Ở đây có một cái cửa nữa. Đó, một cái cửa đó, để mà những cái người ví dụ như là bộ đội của họ thì họ sẽ có quyền đi ra khỏi đây để kiểm soát những cái khu vực này ấy. Và ở kia là có một cái camera trên cao với một cái hộp điện, hộp mình thấy là có biểu tượng kiểu như là cấm sờ ấy. Đó thì có lẽ là để cung cấp điện cho cái camera. Đó, và bây giờ mình nghĩ là mình nên quay lại, bởi vì là vào cái khu vực này nó rất là nguy hiểm. Ở phía bên này đây có một cái nhà dân, nhưng mà trông rất là hoành tráng luôn. Cái cổng rất là to. Có lẽ là nhà của một vị đại gia nào đó. Bởi vì thường ở những khu vực biên giới thì họ kinh doanh làm về những ngành hàng hóa, buôn hàng này kia thì họ cũng có tiền lắm. Đây này, đúng chính xác là cái khu vực hàng rào thép gai rồi. Đó. Nhìn xem, nhìn những cái cột này thì sao mà đi vượt qua khỏi đây được. Trung Quốc thì họ cho xây dựng những hàng rào thép gai này từ cái đợt dịch thì phải. Đó. Sau đó thì trước đó thì
những cái người mà đi sang Trung Quốc ấy, họ kiểu đi chui sang Trung Quốc để làm việc ấy, hoặc là đến lúc mà sang Trung Quốc rồi bỏ về Việt Nam ấy thì ngày xưa người ta hay đi mấy cái con đường sông kiểu vậy này. Nhưng mà bây giờ thì Trung Quốc nó xây những cái hàng rào như vậy thì không thể nào mà đi qua theo cái kiểu đi chui được nữa, mà phải đi đúng, phải có giấy tờ qua cửa khẩu.